thế giới quanh ta nè. Vì sao người Thụy Điển giàu mà không khoe nè? Nghe là thấy lệch hệ luôn nha. Nghe hơi ngược đời đúng không? Giàu mà không flex. Nhưng ở đây, khoe tiền lại là điểm trừ, chứ không phải điểm cộng đâu nha. Wow, thiệt luôn. Thụy Điển có mật độ tỷ phú cao gấp đôi Mỹ. Nhưng sao nhiều tỷ phú mà không thấy khoe gì hết vậy ta? Tàn tan. Do ảnh hưởng từ các quy tắc văn hóa cổ xưa. Vì ở đó, khoe giàu bị xem là thiếu tinh tế, kiểu càng im lặng càng được tôn trọng á. Và điều này không chỉ áp dụng cho người bình thường mới vậy đâu. Ngay cả người siêu giàu cũng sống kiểu đó luôn hả? Chuẩn nha. Tỷ phú vẫn đi đạp xe đi làm mỗi ngày, mặc đồ đơn giản không logo, nhìn vào không biết ai là rich kid real luôn á. Nhưng gốc rễ không phải do tính cách ngẫu nhiên đâu nha. Vậy là do văn hóa hay do mỗi người tự chọn hả? Do văn hóa luôn, gọi là gentle legend, là bộ luật ứng xử với cộng đồng, kiểu đừng nghĩ mình hơn người khác. Sống càng khiêm tốn càng chuẩn vibe hang. Nghe thì hơi kéo về cùng level đúng không? Nhưng thực ra có lý do hết. Kiểu ai cũng phải giống nhau cho công bằng hả? Gần vậy, mục tiêu là giữ sự bình đẳng trong xã hội, không tạo khoảng cách quá lớn giữa người với người. Và cái mindset này đi thẳng trong cách sống mỗi ngày luôn. Vậy lối sống của họ trông như thế nào hả? Họ theo triết lý Lagom, kim chỉ nam cho đời sống cá nhân của người Thụy Điển. Cái gì cũng vừa đủ, không thiếu mà cũng không dư. Nghe tới đây là hiểu vì sao họ không thích phô trương rồi ha. Nghĩa là không tiêu xài kiểu flex luôn hả? Đúng ha, tiêu đủ dùng thôi, không cần chứng minh bản thân bằng đồ hiệu hay lifestyle hào nhoáng đâu. Nhưng đừng tưởng vậy là họ không giàu nha. Thực tế họ giàu cỡ nào vậy? GDP đầu người cao, tỷ lệ tỷ phú trên quy mô kinh tế thuộc dạng top, kiểu giàu thật nhưng giấu kỹ. Quốc gia Bắc Âu này còn được ví như thung lũng Silicon của châu Âu, với mật độ tỷ phú cao kỷ lục, và đây mới là điểm mấu chốt. Vậy sao họ không cần khoe để chứng minh mình thành công? Vì hệ thống phúc lợi xã hội, y tế và giáo dục ở mức quá đỉnh của đỉnh. Không ai cần diễn giàu để được công nhận nha. Nhưng thời đại mạng xã hội thì mọi thứ cũng bắt đầu lệch nhẹ rồi. Giới trẻ bây giờ có khác không ta? Có một chút nha. Một số bắt đầu khoe thu nhập, lifestyle hơn. Thành mainstream đâu. Sự khiêm tốn vẫn là luật ngầm ở mấy thành phố như Stockholm. Phó giáo sư Cornelius Capellan tại Đại học Bergen cho biết mạng xã hội đã biến việc phô diễn lối sống thành một giá trị mới, đối chọi với truyền thống. Nhưng nè, wow, vậy điểm khác biệt lớn nhất là gì ha? ở Thụy Điển, giá trị con người không nằm ở tiền bạn có, mà nằm ở cách bạn sống như thế nào. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye, bye. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hoa Nắng nhé.